Một trong những nền tảng quan trọng giúp bóng đá Thái Lan duy trì sức mạnh trong khu vực suốt hơn một thập kỷ chính là hệ thống đào tạo trẻ gắn trực tiếp với các câu lạc bộ chuyên nghiệp. Khác với nhiều quốc gia Đông Nam Á, các câu lạc bộ tại Thai League đầu tư rất mạnh vào học viện bóng đá của riêng mình và xem đào tạo trẻ là nguồn cung cầu thủ lâu dài cho đội một. Những đội bóng lớn như Buriram United, Chonburi FC hay Muang Thong United đều sở hữu hệ thống academy hiện đại với cơ sở vật chất, sân tập và đội ngũ huấn luyện riêng. Theo thống kê của Football Association of Thailand, Thái Lan hiện có hơn 40 học viện bóng đá trực thuộc các câu lạc bộ chuyên nghiệp và hàng trăm trung tâm đào tạo tư nhân trên toàn quốc. Trong các học viện này, cầu thủ trẻ thường được tuyển chọn từ khoảng 10 đến 12 tuổi và được đào tạo theo từng cấp độ như U13, U15, U17, U19 trước khi được đôn lên đội 1. Mỗi câu lạc bộ Thái League thường duy trì từ 60 đến hơn 100 cầu thủ trẻ trong hệ thống đào tạo của mình. Đồng nghĩa mỗi năm, bóng đá Thái Lan có hàng nghìn cầu thủ trẻ được huấn luyện bài bản. Chính mô hình đào tạo gắn với câu lạc bộ này giúp các cầu thủ trẻ tại Thái Lan có con đường phát triển rất rõ ràng. Đây cũng là lý do vì sao các câu lạc bộ Thái Lan luôn có nguồn cầu thủ trẻ dồi dào và liên tục sản sinh những tài năng mới cho đội tuyển quốc gia. Hệ thống Thai Youth League, nền tảng thi đấu của cầu thủ trẻ Thái Lan. Một trong những yếu tố quan trọng nhất giúp cầu thủ trẻ Thái Lan phát triển nhanh chính là hệ thống giải trẻ quốc gia khá hoàn chỉnh, mang tên Thai Youth League, được Football Association of Thailand tổ chức. Giải đấu này được xây dựng nhằm tạo ra môi trường thi đấu ổn định cho các cầu thủ trẻ trong hệ thống đào tạo của các câu lạc bộ chuyên nghiệp. Thai Youth League được chia thành nhiều cấp độ tuổi khác nhau, trong đó các đội trẻ của những câu lạc bộ Thái League như Buriram United, Chonburi FC hay Muang Thong United đều phải tham gia. Điều quan trọng là các giải trẻ này được tổ chức theo thể thức tương tự giải vô địch quốc gia, giúp cầu thủ trẻ làm quen với cấu trúc thi đấu chuyên nghiệp ngay từ rất sớm. Ở mỗi cấp độ tuổi, số đội tham gia thường dao động từ khoảng 20 đến hơn 40 đội đến từ các học viện câu lạc bộ trên toàn quốc. Mùa giải kéo dài nhiều tháng trong năm, mỗi đội thường thi đấu từ 20 đến hơn 30 trận chính thức, chưa kể các trận giao hữu hoặc các giải trẻ khác song song. Nếu tính tổng số trận đấu ở cấp độ học viện và đội trẻ, một cầu thủ trẻ tại Thái Lan có thể ra sân khoảng 30 đến 40 trận mỗi năm. Đây là con số khá cao so với mặt bằng Đông Nam Á. Khối lượng thi đấu lớn giúp cầu thủ không chỉ cải thiện kỹ thuật mà còn phát triển tư duy chiến thuật, khả năng đọc trận đấu và tâm lý thi đấu dưới áp lực. Ngoài ra, Thai Youth League còn đóng vai trò như một hệ thống tuyển trạch lớn cho các đội tuyển trẻ quốc gia. Hệ thống Academy tư nhân và bóng đá học đường. Bên cạnh các học viện trực thuộc câu lạc bộ, bóng đá Thái Lan còn phát triển mạnh mạng lưới Academy tư nhân và hệ thống bóng đá học đường. Đây là yếu tố giúp họ mở rộng đáng kể nguồn cầu thủ trẻ trên toàn quốc. Tại Thái Lan, hiện có hàng trăm trung tâm đào tạo bóng đá tư nhân hoạt động ở nhiều tỉnh thành, từ Bangkok, Buriram cho tới Chonburi. Những học viện này thường tuyển cầu thủ từ rất sớm, sau đó đào tạo kỹ thuật cơ bản trước khi giới thiệu các tài năng nổi bật cho những câu lạc bộ chuyên nghiệp. Ngoài ra, bóng đá học đường tại Thái Lan cũng rất phát triển, với nhiều giải đấu giữa các trường trung học được tổ chức thường xuyên. Mô hình này giúp bóng đá Thái Lan mở rộng mạng lưới phát hiện tài năng trên phạm vi rất lớn, thay vì chỉ tập trung vào một vài học viện nổi tiếng. Mỗi năm, hệ thống bóng đá Thái Lan có thể phát hiện và đào tạo hàng nghìn cầu thủ trẻ, tạo ra nguồn lực dồi dào cho các câu lạc bộ cũng như các đội tuyển trẻ quốc gia. Những cầu thủ Thái Lan vươn ra nước ngoài. Thực tế, trong khoảng hơn một thập kỷ qua, hệ thống đào tạo trẻ của bóng đá Thái Lan đã bắt đầu sản sinh ra nhiều cầu thủ đủ khả năng thi đấu ở các giải đấu nước ngoài. Trường hợp của Michael Michelson Cardozo thường được nhắc tới như một ví dụ cho thế hệ cầu thủ trẻ được đào tạo theo mô hình hiện đại tại Thái Lan. Nhưng trước đó, bóng đá Thái Lan đã có khá nhiều cầu thủ trưởng thành từ hệ thống đào tạo trong nước và sau đó thi đấu ở các giải đấu lớn của châu Á. Một trong những cái tên nổi bật nhất là Chanathip Songkrasin, cầu thủ được đào tạo từ học viện của Muang Thong United trước khi sang Nhật Bản thi đấu cho Hokkaido Consadole Sapporo. Và sau đó là Kawasaki Frontale tại J-League. Chanathip nhanh chóng trở thành một trong những cầu thủ Đông Nam Á thành công nhất tại Nhật Bản, thậm chí từng được bầu chọn vào đội hình tiêu biểu của J-League. Bên cạnh Chanathip, một cầu thủ khác cũng gây chú ý là Thirathon Bunmathan, hậu vệ trái trưởng thành từ hệ thống đào tạo trong nước trước khi sang thi đấu cho Yokohama F. Marinos. Anh thậm chí đã cùng Yokohama F. Marinos vô địch J-League mùa giải 2019 và trở thành một trong những hậu vệ Đông Nam Á hiếm hoi đạt được danh hiệu này. Ngoài ra còn có Thitipan Puangchan,
từng thi đấu cho Oita Trinita, hay Terasil Dangda, từng có thời gian khoác áo UD Almeria tại Tây Ban Nha và sau đó thi đấu ở J-League cho Sanfrecce Hiroshima. Những trường hợp này cho thấy bóng đá Thái Lan không chỉ đào tạo ra những cầu thủ đủ sức thi đấu ở Thai League mà còn bắt đầu tạo ra những cái tên có thể bước ra môi trường bóng đá quốc tế. Điều này phần nào phản ánh hiệu quả của hệ thống đào tạo trẻ được xây dựng khá bài bản trong khoảng hơn một thập kỷ qua, nơi cầu thủ trẻ được huấn luyện trong các học viện chuyên nghiệp, thi đấu thường xuyên ở hệ thống giải trẻ và sau đó có cơ hội phát triển lên những sân chơi lớn hơn. Sự khác biệt trong hệ thống đào tạo trẻ giữa Thái Lan và Việt Nam. Khi nhìn vào toàn bộ cấu trúc phát triển cầu thủ trẻ, có thể thấy sự khác biệt khá rõ giữa mô hình của Thái Lan và Việt Nam, đặc biệt ở cách tổ chức đào tạo, số lượng cầu thủ trẻ cũng như cơ hội thi đấu. Tại Thái Lan, hệ thống đào tạo trẻ chủ yếu được xây dựng xoay quanh các câu lạc bộ chuyên nghiệp, đều đầu tư mạnh vào học viện của riêng mình. Nhiều mô hình này, cầu thủ trẻ Thái Lan thường có một con đường phát triển khá rõ ràng, từ học viện, hệ thống giải trẻ cho tới Thai League. Ngoài ra, số lượng academy và trung tâm đào tạo tại Thái Lan cũng rất lớn, bao gồm cả học viện của các câu lạc bộ và các trung tâm đào tạo tư nhân, cũng như hệ thống bóng đá học đường. Điều này giúp họ có nguồn cầu thủ trẻ dồi dào hơn. Bên cạnh đó, cầu thủ trẻ Thái Lan cũng có nhiều cơ hội thi đấu hơn thông qua hệ thống Thái Youth League và các giải trẻ cấp khu vực. Trong khi đó, tại Việt Nam, hệ thống đào tạo trẻ lại phát triển theo mô hình học viện độc lập nhiều hơn, với những trung tâm đào tạo nổi bật như PVF Football Academy hay Hoàng Anh Gia Lai Arsenal JMG Academy. Các học viện này có chương trình đào tạo khá bài bản và cơ sở vật chất tốt. Tuy nhiên, số lượng trung tâm đào tạo vẫn còn khá hạn chế so với Thái Lan. Bên cạnh đó, cầu thủ sau khi hoàn thành quá trình đào tạo thường phải tìm cơ hội thi đấu ở nhiều câu lạc bộ khác nhau, thay vì phát triển trong một hệ thống câu lạc bộ khép kín từ nhỏ đến lớn. Số lượng giải đấu dành cho cầu thủ trẻ cũng không nhiều bằng, khiến nhiều cầu thủ trẻ có ít cơ hội thi đấu thực tế trong giai đoạn phát triển. Chính những khác biệt về cấu trúc hệ thống, quy mô đào tạo cũng như môi trường thi đấu đã tạo ra khoảng cách nhất định giữa hai nền bóng đá trong việc sản sinh và phát triển nguồn cầu thủ trẻ. Những hạn chế của hệ thống đào tạo trẻ Thái Lan và góc nhìn tương lai. Dù được đánh giá là một trong những hệ thống đào tạo trẻ tốt nhất Đông Nam Á, bóng đá Thái Lan vẫn tồn tại một số hạn chế nhất định trong quá trình phát triển cầu thủ. Trước hết, phần lớn các cầu thủ Thái Lan vẫn phát triển sự nghiệp chủ yếu trong phạm vi Thai League, và số lượng cầu thủ có thể thi đấu lâu dài tại các giải đấu lớn của châu Á hoặc châu Âu vẫn còn khá hạn chế. Dù đã có những trường hợp thành công như Chanathip Songkrasin hay Thirathon Bunmathan tại J-League, nhưng nhìn chung phần lớn cầu thủ Thái Lan vẫn chọn phát triển sự nghiệp trong nước bởi Thai League có mức đầu tư khá cao và môi trường thi đấu ổn định. Điều này phần nào khiến việc xuất khẩu cầu thủ ra những giải đấu lớn chưa trở thành xu hướng mạnh mẽ. Bên cạnh đó, vấn đề thể hình và thể lực cũng là một hạn chế thường được nhắc đến đối với cầu thủ Thái Lan. Dù có kỹ thuật và tư duy chiến thuật khá tốt, nhưng khi bước ra những môi trường bóng đá có cường độ và sức mạnh cao hơn, các cầu thủ Đông Nam Á nói chung và Thái Lan nói riêng thường gặp không ít khó khăn. Chính vì vậy, trong những năm gần đây, nhiều học viện tại Thái Lan đã bắt đầu chú trọng hơn đến khoa học thể thao, dinh dưỡng và chương trình phát triển thể chất cho cầu thủ trẻ nhằm nâng cao khả năng cạnh tranh ở cấp độ châu lục. Tuy vậy, nhìn tổng thể, hệ thống đào tạo trẻ của Thái Lan vẫn được xem là một trong những mô hình phát triển khá hoàn chỉnh trong khu vực. Việc kết hợp giữa học viện của các câu lạc bộ, hệ thống giải trẻ quốc gia, mạng lưới academy tư nhân cùng sự học hỏi từ những nền bóng đá phát triển hơn đã giúp họ duy trì nguồn cầu thủ trẻ ổn định trong nhiều năm. Đây cũng là lý do vì sao bóng đá Thái Lan thường xuyên sở hữu nhiều thế hệ cầu thủ chất lượng và duy trì được vị thế cạnh tranh tại Đông Nam Á. Từ cách tổ chức đào tạo gắn với câu lạc bộ, hệ thống giải trẻ như Thai Youth League, cho đến việc học hỏi mô hình phát triển từ những nền bóng đá tiên tiến như Nhật Bản, bóng đá Thái Lan đã xây dựng được một hệ thống đào tạo trẻ tương đối bài bản và liên tục. Chính hệ thống này giúp họ không chỉ duy trì nguồn cầu thủ dồi dào cho Thai League, mà còn từng bước tạo ra những cầu thủ có thể vươn ra thi đấu ở các giải đấu lớn của châu Á. So với nhiều quốc gia trong khu vực, thành công của bóng đá Thái Lan cho thấy tầm quan trọng của một hệ thống đào tạo trẻ được xây dựng đồng bộ từ học viện, giải đấu cho tới môi trường bóng đá chuyên nghiệp. Và trong bối cảnh bóng đá Đông Nam Á đang ngày càng phát triển, cách mà Thái Lan xây dựng hệ thống đào tạo cầu thủ trẻ có lẽ vẫn sẽ là một mô hình đáng để nhiều nền bóng đá trong khu vực học hỏi.